Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình Thay Lời Muốn Nói. Hôm nay, Hồng Phấn xin được chia sẻ với các bạn bài thơ Con Cò, tác giả Trà Bình. Con cò bay lạ về đâu? Chiều mưa đang ngập đồng sâu hỡi cò. Xa quê ta mãi còn lo, nhà mẹ ta dột ruộng ngò đuối mưa. Hàng ba cánh vọng đông đưa, cồn cào ta nhớ tiếng xưa ví dầu. Mẹ ru ta giấc ngủ sâu, cha đi đánh giặc thằng Tàu thằng Tây. Mưa giông lôi cả luống mây, giăng mờ quê mẹ những ngày cách xa. Ta đi khắp nẻo bôn ba, chạnh lòng thương lắm quê nhà cò ơi. Mẹ ta dạy sống ở đời, sao cho phải lẽ nói lời dễ nghe. Không để thói xấu chất đè, cười chê thiên hạ là chê chính mình. Con người giàu ở nghĩa tình, chớ để đánh mất kẻ khinh bạn hờn. Hãy tìm thanh thản giản đơn, đừng nên đố kỵ khổ hơn mối thù. Tự tâm là đã tự tu, tấm lòng hướng thiện cho dù lệ vơi. Cò ơi ta nhắn mấy lời, ta về quê mẹ, cò ơi ta về. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình tiếp theo.